truth out of compassion. For the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Thịnh duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạt lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Excuse me. Nam mô San Tô Sư Chế Đô Ye Ở La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Tát Tha Tô Già Đa Già A La Hà Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou zhi yan jie ru lai chen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Shangmini, O good advisors of Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Thượng Tiên Hóa, kính thưa cô, kính thưa quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, chư Phật Sang Rần, 各位沙弥尼，各位善知识阿弥陀佛。Okay, today is the 15th of January, 2012. We're in Rosemead, California, lecturing on the Amitabha Sutra. We are on slide 454. We are in the portion where the Buddhas of the 6 directions certified that this sutra is an inconceivable sutra. Đang nói bàn về cái phần chứng của các chư Phật lục phương chứng nhận rằng đây là một cái kinh bất khả tư nghị. It's a very simple sutra. It has inconceivable powers. Cái kinh này nó có cái lực nó bất khả tư nghị. In all the sutras are the 6 directions, the 10 directions, all bring forth a big tongue. We're talking about a huge tongue that covers the entire Buddha land. Tôi nói về cái phần bất khả tư nghị ở chỗ là mỗi vị Phật á, khi mà nói tán thán cái kinh này đó, thì đồng thời dùng một cái lưỡi nó to và rộng, to và lớn bằng một cái Phật độ luôn, một cái lưỡi nó to như vậy. And in the Avatamsaka Sutra, trong kinh Hoa Nghiêm nói rằng in the Leaving the World chapter, trong cái phẩm ly thế gian phẩm, it says that the Bodhisattvas have 10 kinds of tongues. Các vị Bồ Tát có 10 cái loại lưỡi. There's a tongue to discern and speak and explain to the endless living beings. Có một cái lưỡi mà để mà phân biệt, để mà thuyết giảng tất cả chúng sanh. Okay.
And there's a tongue that speaks to explain endless Dharma doors. Có một cái lưỡi mà giảng thuyết về vô tận pháp. Okay. Number 3, there's a tongue that prays the Buddha's endless merit and virtues. Có một cái lưỡi mà chuyên môn tán thán những cái công đức vô tận của Phật. Okay. These are the 10 tongues that the Bodhisattvas acquire in the process of becoming Buddhas. Đây là 10 cái lưỡi mà các vị Bồ Tát, các ngài Bồ Tát ta phát triển, các ngài luyện thành nhờ tu những cái pháp môn này. Okay. Trong đường thành Phật. There is a fourth one is limitless eloquence in speaking Dharma. Có cái lưỡi mà nó nói là có thể thuyết pháp mà có cái biện tài thuyết pháp vô tận. There's a limitless great vehicle Dharma doors, có thể nói vô tận cái pháp đại thừa. Okay. Any questions so far? Ai có thắc mắc về chuyện này không? 455. 455. There's a tongue that universally covers the 10 directions empty space. Có một cái lưỡi nó có thể bao trùm hết tất cả cái vũ trụ của 10 phương. And there's a tongue who universally shine on all Buddha lands. Có một cái lưỡi nó có thể chiếu sáng khắp tất cả cái Phật độ. There's a tongue who impartially praise all living beings. Có một cái lưỡi mà có thể tán thán tất cả chúng sanh mà một cách bình đẳng. There's a tongue to follow and accord with all Buddhas, making them rejoice. Có những cái lưỡi mà chuyên môn có thể tùy thuận với tất cả chư Phật và khiến các ngài rất là hoan hỷ. And there's a tongue to subdue all demons and externalists, extinguish birth and death, enable living beings to reach nirvana. Có một cái lưỡi mà có thể chế ngự được tất cả những cái thiên ma và ngoại đạo và có thể trừ diệt được cái sanh tử và khiến đạt được niết bàn. And if you practice, you perfect all these 10 tongues, quý vị tu mà 10 cái loại lưỡi này, 10 cái khía cạnh này của cái lưỡi, thì quý vị sẽ đạt được cái lưỡi mà của Đức Đấng Như Lai mà có thể che khắp tất cả tam thiên đại thiên thế giới. So you then accomplish thus come one's unsurpassed tongue that can cover the 3,000 great thousand worlds. Okay. So basically, the vast long tongue here refers to the tongue that is obtained as a result of our hard work in cultivation. Cái lưỡi này là cái lưỡi mà sẽ đắc được khi mà quý vị tu luyện. And in particular, if you want to elaborate and explain the big vehicle Dharma doors, you will then need this kind of tongue, vast long tongue, in order to properly praise the big vehicle Dharma doors. Quý vị muốn tán thán những cái pháp môn của Đại Thừa đó, thì phải cần một cái lưỡi nó xứng đáng như vậy để mới có thể tán thán được. Okay? When you hear of this, what's your reaction? Khi vị nghe cái chuyện này, quý vị cảm tưởng là sao? It's truly inconceivable because we're talking about a lot of lofty things you can do in order to obtain the big, vast and long tongue. Quý vị biết không? Muốn có một cái lưỡi mà nó rộng, nó lớn như cái lưỡi của Như Lai đó, là phải làm những cái chuyện nó bất khả tư nghị. Okay? Think of the mindset behind it. Nghĩ cái tâm ở sau đó.
the mindset of someone who's bent on lofty and great things. Một cái tâm, một cái người mà chuyên môn làm những cái chuyện cao thượng, làm cái chuyện vô tận. You cannot obtain the Buddha's tongue unless you have lofty goals and you spend a long amount of time trying to accomplish these tasks. Là nó muốn được một cái lưỡi như Như Lai đó, là phải cần những cái nguyện vọng rất là cao cả và bỏ rất nhiều thời giờ mà tu luyện, tu hành để mà đạt tới đó. Okay? Questions or comments? Ai có thắc mắc gì không? The ancients say, có đời xưa có câu nói trong kinh nói, literature has detailed summary. Cái văn á, thì có tường hoặc có lược, có nghĩa rằng là cái văn chương nó có tường tận, nó có đầy đủ chi tiết, hoặc nó sơ lược thôi, nó chỉ nói đại khái thôi. But the principles can neither increase nor diminish. Ngược lại, cái nghĩa đó thì không tăng mà không có giảm. Okay? What does it mean? Nghĩa là sao? Principles do not diminish nor increase. Cái nghĩa, cái giáo lý nó không tăng, nó không có giảm. Có nghĩa là sao? The truth doesn't change. Cái sự thật nó không có thay đổi. It's our interpretation of the truth that can prove to be detailed or in a summary fashion. Đều cái cách mà chúng ta diễn đạt cái sự thật đó, nó có chi tiết hoặc nó sơ lược thôi. Okay? The sutra says all of you should believe. All the Buddhas say, tất cả chư Phật nói là nhữ đẳng, là tất cả quý vị. In the eastern direction, from where we are, ngay chỗ chúng ta ở đây, mà đi về phía hướng đông, going towards the eastern direction from where our south world is, there are limitless worlds. Thì có vô tận cái thế giới. And this carries two meanings. Thì diễn đạt như vậy, cái hướng đông nó có vô tận thế giới, nó có hai ý nghĩa. Meaning that the Buddhas of the 10 directions address their own inhabitants. Okay. Tức nghĩa là tất cả chư Phật của mười phương đó đang nói cho những cái chúng sanh trong cái Phật độ của các ngài. Or you could say Shakyamuni Buddha addresses us and quote the other Buddha's instructions who certify the Western bliss Pureland and help living being brings forth the faith for rebirth. Hoặc có thể nói rằng ngài Thích Ca Mâu Ni Phật đang nói với chúng ta và nêu ra những cái vị Phật khác, những lời dạy của các chư Phật khác của mười phương, là họ đang chứng nhận rằng cái gọi Tây Phương Cực Lạc là có thật, và để khiến cho chúng sanh phát cái lòng tin và muốn được vãng sanh. Okay. This sutra, if we maintain this sutra, then all the Buddhas know about us. They're mindful of us. Kinh này nó bất khả tư nghị. Tại sao? Tại vì nếu chúng ta mà trì cái kinh này đó, thì thập phương chư Phật đều biết chúng ta, đều đang chú ý tới cho chúng ta. Okay. And they also are protective of us. Là các ngài không chú ý không, các ngài còn
còn đang bảo hộ cho chúng ta. And therefore we become more peaceful and stable. Bởi vậy khi mà trì cái kinh này khiến chúng ta được an vững hơn, okay? An lạc hơn và vững chắc hơn. There will be fewer obstructions and difficulties, và ít bị cái chướng ngại. And we all obtain the Buddha's mindfulness. Chư Phật đều tâm ý niệm chúng ta. And therefore we become more vigorous. Chúng ta phát cái lòng tinh tấn hơn. And you will not regress or fall. Vậy mà không bị thối đọa. Okay. And remember, this sutra is so important in Buddhism that if we maintain it, not only Amitabha becomes mindful and protective of us, but all Buddhas of the 10 directions are mindful and protective of us. Kinh này nó quan trọng đến độ là nếu như chúng ta trì kinh này đó, thì không phải chỉ riêng Ngài A Di Đà Phật, mà chư Phật mười phương đều nghĩ tới chúng ta và bảo vệ cho chúng ta. Okay, I mean, tell you, when I wasn't taking this sutra very seriously until I run across this section where it says that Buddhas are mindful, protective of the people who maintain the sutra. Lúc mà tôi bắt đầu tu, tôi không quan trọng cái kinh này lắm. I didn't realize, không biết là hiểu cái sự tầm quan trọng của cái kinh này. I didn't realize it's important in Buddhism. And so rồi sau này tôi mới đọc được cái phần này, mới khám phá ra cái phần này mình chỉ cần trì cái kinh này thì được chư Phật mười phương hộ niệm á, thì tôi mới thiệt sự phát cái lòng tin. Then I brought forth the faith and says that the Buddhas cannot possibly lie to us. Tại vì sao? Tại vì tôi tin rằng chư Phật mười phương không xạo chúng ta đâu, không lừa dối chúng ta đâu. Okay, so that's why this sutra is a good sutra to memorize and recite every day. Bởi vậy những cái người tu tịnh độ đó nên thuộc lòng cái kinh này và tụng kinh này một ngày một biến. Okay, and this is what usually required all platform people to memorize the sutra. Bởi vì những cái người xuất gia đó đều phải thuộc lòng cái kinh này hết. Okay, and I highly recommend those who, the Pureland practitioners who believe in Pureland, should also memorize the sutra and recite it. Thành thôi, tôi cũng khuyên quý vị, những cái người mà có phát lòng tin với pháp môn tịnh độ thì nên thuộc lòng cái kinh này và tụng kinh một ngày một biến. What for? When you memorize and you recite every day, you obtain the Buddha's protection. Quý vị nếu mà thuộc lòng kinh này và tụng kinh này mỗi ngày thì quý vị sẽ được chư Phật mười phương hộ niệm cho quý vị, bảo vệ cho quý vị. And in particular, Amitabha Buddha is mindful and protective of you. Nhất là Ngài A Di Đà Phật là Ngài sẽ hộ niệm cho chúng ta, meaning that He'll protect us and invisibly help us, push us closer and closer to rebirth. Và không phải như vậy không, mình trồng cái chủng tử để cho Ngài A Di Đà Phật hộ niệm chúng ta và giúp đỡ chúng ta, dọn đường chúng ta để được vãng sanh. Okay? Yeah. Không, cái này là kinh A Di Đà. Yeah, kinh Kim Cang là ngày hôm qua. Ngày hôm nay là kinh A Di Đà. Không, tụng cái kinh này đó, cái kinh Phật thuyết A Di Đà đó. Yeah. Tại sao vậy? Cái kinh Phật thuyết A Di Đà là kinh quan trọng, tại vì cái kinh này là cái này là cái bản chính, cái là cái phần văn chương chính quan trọng về pháp môn tịnh độ. Những người tu pháp môn tịnh độ đều phải đọc kinh này hết. Dạ, cái này rất là tốt, buổi sáng tụng lần rất là tốt. It's a good thing to recite once every day. In the morning is also good. Okay. If you memorize it, it's very fast. You can only takes minutes to recite it. Những cái người mà học thuộc lòng đụng riết nó quen rồi. If you recite, read the sutra, recite the sutra every day, it won't be long before you memorize it. And it only takes minutes. Okay?
What happens is you have to believe in the sutra power. Cái vị phải phát cái lòng tin. Một cái kinh nó có một cái lực của nó. Cái kinh này đặc biệt, cái lực của kinh này là cái kinh nó tạo cái lực, tạo chúng ta, giúp chúng ta trồng cái chủng tử để chúng ta được vãng sanh. Cái này quan trọng lắm. So each sutra has its own particular use and power. This particular sutra here, its use, its power is to create conditions for us to obtain rebirth to the Pure Lands. And therefore, if you believe in the Pure Land, you want rebirth, you should recite this sutra. Thành những cái người mà muốn vãng sanh đó, thì nên tụng cái kinh này. Okay? All right. 459, tấm 459. Why are all other Buddhas mindful of this sutra? Tại sao những vị Phật khác lại ý niệm cái kinh này? The question: They did not speak this sutra. Only Shakyamuni Buddha explained this sutra. Why should they be mindful and protective of us? Thì có người hỏi là các vị Phật khác đâu có nói kinh này đâu, mà tại sao các ngài lại phải ý niệm chúng ta? The answer is that, câu trả lời rằng the king's words are commands, những cái lời của vua là không khác gì những cái lời lệnh. The Buddha's words become sutra, những cái lời của Phật giảng đó nó thành kinh. And they all praise the Western bliss Pure Land. Các ngài đều tán thán cái Tây phương cực lạc. So when Shakyamuni Buddha speak Amitabha Sutra, thì khi mà ngài Thích Ca Mâu Ni mà giảng kinh Phật thuyết A Di Đà này, all other Buddhas are speaking of the same. Những cái vị Phật khác đều giảng như vậy luôn. Okay? And they are therefore all mindful and protective of unsurpassed Dharma door. Tất cả chư Phật, các ngài đều ý niệm và bảo hộ cho cái pháp môn vô thường này. Who that can save countless living beings, nó có thể cứu độ vô lượng chúng sanh. Okay? This is the one Dharma door that can truly save limitless living beings. Đây là một cái pháp môn mà có thể thực sự nó có thể cứu độ vô lượng vô tận chúng sanh. Bởi vậy chư Phật rất ý hộ niệm những cái kinh này. That's why all Buddhas are mindful, protective of this Buddha, of this particular sutra. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Tùy người nha. So the question is, should we recite the sutra in the morning or evening? It depends on your schedule. It depends on you. Tùy cái mỗi cá nhân, mỗi người, tùy cái thì giờ quý vị. I recommend that you read it you do it in the morning. Tôi khuyên quý vị buổi sáng nên tụng buổi sáng. What happens is that you get up in the morning, you recite the sutra, is like a good start of the day for you. Quý vị buổi sáng mà tụng kinh này là giống như bắt đầu cái ngày mới một cách đúng. Okay. The important thing is getting to routine. Cái quan trọng là quý vị muốn tụng kinh này là tập cái thói, tạo cái thói. Okay. So that you do it mindlessly. Làm thôi, đừng có suy nghĩ. Okay. Cứ một ngày, when the time comes, you recite the sutra, and you get up and you recite the sutra. Maybe perhaps while you cross your legs and recite the sutra. Chẳng hạn quý vị có thể ngồi xếp bằng xong rồi tụng cái kinh này. Okay. There's some people who are more like afternoon persons. Có những người ta chẳng hạn buổi sáng người ta dậy, tâm thần nó được không còn rối loạn. Buổi chiều ta mới tỉnh thức lại. Their head is clearer in the afternoon. I used to be that kind of person. Lúc trước tôi cũng như vậy đó. I'm not a morning person. I used to be not a morning person. Lúc trước buổi sáng tôi khó chịu lắm. Tôi không thích dậy sớm. Okay. My head clears around after lunch, around 1 p.m. That's when I start becoming. That's when I start waking up. Lúc trước tôi còn ngồi người tại gia thì khoảng chừng 1 giờ chiều tôi bắt đầu tỉnh rồi.
Còn buổi sáng tôi lờ đờ. So in the morning I will walk around like a zombie. So, you know, for these types of afternoon people, then you better off residing in the afternoon or evening. Những cái người mà như vậy thì tôi khuyên là nên tụng cái lúc buổi chiều thì cái tâm trí nó tốt hơn. Alright. Yeah. Tối cũng được. Yeah. Lúc nó tiền, cái quan trọng là mình muốn tụng cái lúc mà mình không bị phân tâm đó. The important thing is you put aside a time during the day, maybe for 5-10 minutes, where you are unlikely to be disrupted, and you can concentrate in the recitation. Bởi vì không bị phân tâm thì chỉ chú tâm niệm kinh này. What happens when you recite this sutra is you learn to immerse yourself. You drop everything and you immerse yourself in each word. You follow each word after another. Quý vị tụng kinh này, nếu quý vị chọn cái thời giờ mà không ai làm phiền quý vị, ok, không ai làm nối loạn quý vị. Rồi xong quý vị ngồi đó chú tâm mà theo từng chữ kinh đó, chỉ theo nó thôi. Don't think, just drop everything else. Cứ không cần suy nghĩ hết, cứ làm, đọc từng chữ như vậy. Thì mình sẽ nhập định. Then you enter samadhi. Quý vị sẽ nhập định một cách rất dễ dàng. The sutra has its own power so that it facilitates your recitation if you allow it to do its magic. If you don't think, then the magic will be there. Cái quan trọng, cái kinh nó có cái lực nó kỳ lạ lắm. Each sutra has incredible power. Particularly this Rebirth Sutra is very powerful. And what you have to do is you allow its power. You allow its power. You allow yourself to access its power by not thinking. Okay. Muốn dùng cái lực này nó là phải biết nương theo nó, đừng có suy nghĩ. Stop thinking. Okay. All right. Any other questions? The question on the surface seems to make sense, but this question is not very meaningful. Trên cái phương diện mà chữ nghĩa thì cái câu hỏi này còn có lý. Là tại sao bỗng nhiên một cái vị Phật cái này nó tụng cái tán thán cái kinh này mà có mình ngài Thích Ca Mâu Ni đang giảng kinh này, tại sao mấy Phật kia phải tán thán kinh này? Có cái tâm phân biệt giữa Phật với Phật. This question denotes a discriminating mind. The differentiate between Buddhas. Họ phân biệt giữa Phật với Phật. Okay, that's number one. So it shows that it's a lack of understanding about Buddhism. Đó là thiếu sự hiểu biết về Phật pháp. All Buddhas are not rivals. They don't compete with each other. Tất cả chư Phật họ không có đấu tranh với nhau, tranh chấp với nhau. Okay? Unlike us, where we compete among each other and fight for fame and profit. Chúng ta thì khác, chúng ta thì giành giật nhau, tranh giành giành lợi. Okay? The Buddhas don't. The Buddhas they never compete against each other. Các chư Phật không bao giờ cạnh tranh với nhau hết. Bác Như Hương. Yeah. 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 Cả mấy năm trời luôn. So she says when her husband passed away, bao lâu năm? Mấy năm rồi hả? Yeah. For several years now, when her hubby passed away, she would recite this Amitabha Sutra and then the Great Compassion Mantra. And then in the morning,
And so before she didn't know. So, but after her husband passed away, and that's what she did. She recited the sutra and the Great Compassion mantra in the morning, and then in the evening as well. She's been keeping it up for several years now. Okay, what does it tell you? Quý vị thấy sao? What do you think? What does it tell you? Nó dày quá. Yeah. Kinh Địa Tạng đó. And so when her husband passed away, Venerable Hững Liang came to her house and told her and her children they should recite the Amitabha Sutra and Great Compassion mantra in the morning and the evening. And then they also turned on a CD of the Earth Store Sutra and recited all day as well. And you know, and that was very helpful. Cái đó là công lao rất là lớn để mà giúp cho ông cụ ông được vãng sanh. Her husband made it to the Pureland. Ông đã đi được vãng sanh được rồi. Okay, and it is the nature of the relationship is that I wouldn't be surprised that he is on purpose so that he encourages them to be exposed and create blessings with the rebirth Dharma. Tôi nghi là ông cụ là ông tới đây để mà giúp gia đình bác với là con cái trồng cái nhân với pháp vãng sanh. Because I doubt that they are able themselves, since she said that she wasn't a believer until her husband passed away. Đó, tại vì lúc trước đâu có tu gì đâu phải không? Lo làm ăn làm lụng là thôi chứ còn đâu. So she was busy working and taking care of the family. So it's only after the husband passed away that she started reciting sutras and the mantras. Okay. And she likes it now, so if she stops, she can't stop reciting because she feels something is missing if she stops reciting. Cái đó là cái thiền lạc đó. Cái đó là cái thiền lạc nhờ niệm đó. So if you keep it up, you recite regularly, you enjoy the bliss from recitation. Quý vị mà niệm đều như vậy nó có một cái lạc. Có một cái thiền lạc. Nó rất là sướng. Yeah. Yeah. So what happened is that she says when she hears the sound of the sutra, then she has no afflictions and she feels very, very happy, very blissful. Cái đó là cái lực của cái kinh đó. This is the power of the sutra right there. An example of the power of sutra where the sutra can reduce your afflictions and give you bliss. Okay? Okay. So anyway, all sutras, all Buddhas, everywhere in Dharma realm, they are explaining this sutra. Quý vị biết không? Khắp tất cả cái vũ trụ này, mỗi Phật đều giảng về kinh A Di Đà. Every single Buddha explains this sutra in their Buddha land. Tại mọi tất cả cái Phật độ đó, mỗi Phật đều giảng cái kinh Phật thuyết A Di Đà. Okay, and therefore, it's not true that they do not speak the sutra. They do not speak the sutra here inside our world, but they speak the sutra in their world. Thành câu hỏi nó trật, tại vì mỗi chư Phật á, ngài không giảng kinh A Di Đà ở đây, cõi Ta Bà này,
nhưng để các ngài giảng kinh A Di Đà này tại cõi của các ngài. But actually they're explaining the sutra in their own Buddha land. Okay? That's why in answer to the question, it's not true. They also speak of this sutra, and that's why they're all mindful and protective of the people who maintain the sutra. Thành ra câu hỏi nó sai. Thật ra là tất cả chư Phật đều hộ niệm mà mọi người mà giữ trì cái kinh này, tại vì các ngài đều giảng kinh này hết. Okay. Fact of the matter is that all Buddhas, when they transmit the Dharma, they all transmit the similar kinds of Mahayana. Thì nói thật ra những cái chư Phật khi mà các ngài đi hoằng pháp đó, ngài giảng pháp đó, nó có khác biệt một tí, về phần lớn đó, cái ý nghĩa, cái đạo lý nó cũng chừng đó thôi. But the principles are the same. Okay? So when they all invariably explain about the rebirth Dharma, thành chư Phật các ngài đều giảng về cái kinh vãng sanh này. Okay? All right. 460. Another question. How come the Buddhas don't come to the Sour world to certify this sutra? Câu hỏi là tại sao không mời chư Phật tới cái cõi Ta Bà này để mà chứng nhận cái kinh này? If you ask such a question to me, I would ask you, what for? Nếu người quý vị hỏi tôi cái đó, tại sao phải chư Phật phải tới đây mà chứng minh kinh này, thì tôi hỏi ngược lại, tại sao mà tới đây làm cái gì? Why do you have to be here to certify the sutra? Why are you so space bound? Tại sao quý vị chấp vào cái không gian dễ sợ vậy? You're still discriminating about space now. The other question, you discriminate about the Buddhas. Now you discriminate space. Cái vì câu hỏi trước là chấp vào Phật. Bây giờ câu hỏi này là quý vị chấp vào không gian. Okay. Buddhas do what they do. Phật làm những cái chuyện Ngài làm, chuyện của họ làm. Okay. They choose to stay in their own Buddha land to certify the sutra because it's even more inconceivable. Đối với tôi, cái chư Phật mà ở cái cõi Phật độ của các ngài để ngồi đó mà nói tôi từ xa tôi chứng nhận cái kinh này là kinh bất khả tư nghị, tôi nghĩ nó còn giá trị hơn là tới mà chứng nhận. Okay? To me it's more inconceivable that they could stay in their own Buddha land and certify. Why do you have to come? Okay, tới làm cái gì? In essence, fundamentally, Buddhas do not have to go anywhere. Quý vị biết không? Chư Phật đâu cần đi đâu đâu. Okay? They're not space bound like us. Họ các ngài không bị chướng ngại về cái không gian, về cái xa gần. Chúng ta bị xa gần. We are bound. We are stuck with the concept of near and far. Chúng ta đang kẹt vào cái tư tưởng là xa với gần. Okay? The Buddhas are not like that. The Buddhas don't see any difference between far and near. Họ không thấy gần, không thấy xa. Họ không thấy là phải tới. They don't see the need to go to Sour land to certify, to make us happy. Họ đâu cần tới. Họ không cảm thấy họ cần tới cõi Ta Bà này để cho chúng ta thán phục hơn. Okay? Any questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? 461. Shariputra, in the southern world, Sun Moon Lamp Buddha, well-known light Buddha, great blazing shoulders Buddha, Sumru Lamp Buddha, measureless vigor Buddha,
All Buddhas such as these, numberless as Ganges sands, each in his own country brings forth a vast and long tongue that covers the 3,000 great thousand worlds and proclaims the sincere and true words. All you living beings should believe in this sutra, which all the Buddhas praise its inconceivable merit and virtue, and of which they are protective and mindful. Sơ Lì Phụ, Nan Phang Sư Chế有日月瞪佛，名闻望佛，大愿见佛，须弥瞪佛，无量精进佛，如是等恒河沙数诸佛，各于其我处广长舌相，遍覆3000大千世界，说成实言，汝等众生，当信是正赞不可思议功德，一切诸佛所护念經. Này xá lợi Phất, ở thế giới phương Nam có Phật Nhật Nguyệt Đăng, Phật Danh Văn Quang, Phật Đại Diệm Kiên, Phật Tu Di Đăng, Phật Vô Lượng Tinh Tấn. Giống như vậy hằng hà sa số chư Phật, mỗi vị đều ở cõi nước của mình hiện ra tướng lưỡi rộng dài, trùng khắp cả tam thiên đại thiên thế giới. Nói lời thành thật như vậy, chúng sanh các ngươi phải tin vào công đức khen ngợi không thể nghĩ bàn và kinh được tất cả chư Phật hộ niệm này. Okay, now we going clockwise. We started with the eastern direction, and then now we're going clockwise to the southern direction. Thành ra mình theo cái chiều đồng hồ, bắt đầu bằng phương Nam, phương Đông, xong bây giờ mình đi xuống về phương Nam. So all Buddhas and the other directions also praise and are protective of this sutra. Tất chư Phật của phương khác cũng đều tán thán và hộ niệm cái kinh này. The southern direction also has countless Buddhas in countless Buddha lands, none of which does not praise the Pureland Dharma door. Cái phía Nam đó cũng có vô lượng Phật trong vô tận, vô lượng Phật độ. Mà mỗi vị đó, không ai là không có tán thán cái pháp môn tịnh độ này. And this sutra only lists five, summarily lists five Buddhas to represent the southern direction. Thành kinh chỉ nêu ra 5 danh và 5 hồng danh của vị Phật thôi để tiêu biểu cho cái tất cả chư Phật trong phương Nam. So first, the Sun Moon Lamp Buddha. Thứ nhất, có vị Nhật Nguyệt Đăng Phật. Okay. This name here is arises from three wisdoms. Cái tên của ngài đó là được dựa trên tam cái trí. The three wisdoms of the truth, the mundane and the middle. Cái trí huệ chân, tục và trung. Okay. Sun Moon Lamp Buddha. The sun illuminates the day and nurtures the 10,000 things, symbolizing the Buddha's mundane wisdom that illuminates the phenomenon and accomplishes living beings. Mặt trời là soi sáng ban ngày và nuôi dưỡng vạn vật, tượng trưng cho cái tục trí của Phật. Nó chiếu sáng cái sự và trưởng dưỡng vạn vật. Okay. The moon illuminates the night. Và mặt trăng thì tượng trưng cho ban đêm, thì chiếu sáng ban đêm. It can dispel all darkness, đừng phá tan tất cả những cái đen tối. Symbolizing the Buddha's true wisdom, tượng trưng cho cái Phật chân trí. Illuminating the principles, destroying, eradicating all ignorance, thì chiếu sáng mọi cái giáo lý và phá tan và tiêu diệt tất cả cái vô minh, gọi là chân trí. And finally, the lamp can illuminate both the day and night as one wishes, symbolizing the middle wisdom. Còn cái đăng, cái đèn là tượng là có thể chiếu sáng ngày và đêm như ý và tượng trưng cho cái trung trí. Any questions? Ai thắc mắc gì không?
what is chân trí? What is the true wisdom? Cái chân trí là cái gì? You can tell that John is so out of touch. He can't even think of a question to ask. What is the true wisdom? Right here. The moon symbolizes true wisdom. What is true wisdom? Chân trí là cái gì? Reflections of the Buddha. Reflections on what? What kind of reflections? What's true wisdom? The wisdom that enables you to see the truth. Cái trí huệ, cái chân trí là cái trí huệ mà giúp cho quý vị thấy được cái sự thật. What is the truth? What is the truth? Let me turn the question around. What prevents you from seeing the truth? Tôi hỏi ngược, tôi xoay câu hỏi lại một tí. Tại sao quý vị không thấy sự thật? Why don't you see the truth? Tại vì cái ngã của mình. Okay, your ego. Yes. Why does the ego prevent you from seeing the truth? Tại sao ngã mình, cái bản ngã mình không cho phép mình thấy sự thật? Because it discriminates. Tại vì nó phân biệt. Yes. Tại sao mình thấy được sự thật? What you discriminate? Phân biệt cái gì? Discriminate everything. Alright. Phân biệt tất cả. Alright. It grasps at marks. Chấp tướng. Chúng ta chấp tướng. Okay. That's right. The nature of ignorance is that we grasp at marks. Mình vô minh tại mình chấp tướng. What is chấp tướng? What does grasping at mark means? We discriminate. Discrimination is another way of saying you're grasping. You're grasping. Cái phân biệt có nghĩa mình đang chấp. Okay? We always, our world as we know it. Cái thế giới chúng ta sống đó gọi là thế giới nhị nguyên. The world as we know it is the world of duality. Duality, meaning that it comes in pairs of opposite. Tại vì cái thế giới chúng ta sống đó, cách chúng ta nhìn cái cuộc đời này, cái vị mở mắt ra nhìn, cái vị nhìn người nhị nguyên. Everything you look comes in pairs. Think about it. Cái vị nghĩ lại cho coi. Your mind always thinking in two. Man, woman. Cái vị nghĩ đàn ông đàn bà. Right? Agree? Or man. Hoặc là đàn ông. It's funny, right? How about đàn bà? What about women? It's pairs. We always think in terms of pairs. Khi nào mình nghĩ một cặp hết á. Okay? In particular, the pairs come in opposite. Cái cặp đó nó đi đôi, nó đối chiếu nhau. And some people might say, what about women? What's the opposite about women? Đàn bà, nó đối nhau chỗ nào?
Không, như điều tôi nói là gặp cặp đàn bà với nhau. Có bao giờ gặp cặp đàn bà chưa? Như ở Việt Nam chưa có. I'm making the women blush. I asked them, have you seen a pair of women together? Anyone has seen a pair of women together? Raise your hand. Yes, 2, 3, 4, 5. Okay? Are they opposites? Are they opposites or not? No? Yeah, absolutely. The personalities is opposites. One is more yin, one is more yang. You notice that? Cái gì biết không? Một cái cặp mà đàn bà với nhau á, họ có cái tính tình họ nó khác nhau. Một bên dương, một bên thiên dương, một bên thiên âm. I remember in college. Tôi nhớ lúc mà tôi học tại trường đại học. This is long time ago. And I was came here fresh from Vietnam. Went to U Minnesota for university. Lúc đó tôi từ Việt Nam tôi qua đây. Từ tới trường đại học Minnesota học. You know, the Minnesota is a very conservative state. Cái chỗ đó là cái chỗ người ta rất là bảo thủ. And so I rented this apartment here, and I struck friends with a pair of girls. Tôi làm quen một cái cặp cô đó. And I have no idea. Lúc đó mới có 18, 19 tuổi, không biết trời trăng gì hết. Tới gặp mình tưởng thấy mấy cô vui tính mình, so they're very open-minded and they have a lot of fun to be with. And so one of the girls liked to hang around with me. Một cái cô thích tới nói chuyện với tôi. And so she would make excuses to come and ask, you know, and just talk. And one day she was talking, and then I heard banging on the door. Okay, cái bữa kia tôi đang ngồi nói chuyện với cô đó, cái bỗng nhiên nghe cửa đóng rầm. This is a door, it's metal door, so when they bang on the door it's very noisy. Cái cửa bằng sắt, thành đóng bung nó ồn dễ sợ. So open the door, I see her friend. Mở cửa ra thấy cái cô kia. Then she has his face. Where is she? This manly voice, một cái giọng đàn ông, nó là giọng gắt gỏng, mà đàn ông nó là nó ở đâu rồi? And then I look at her face, I noticed that there's a thin hairline here, upper mustache. Rồi mình nhìn kỹ thấy mặt cô, cái mặt đang trợn mắt cô mới thấy ra trên môi cô có một cái lằn râu ở đó. And that's when I realized there's yang and yin in couples. Đó tôi mới bài học đầu tiên mới biết là đấy đó, cái mỗi cặp nó có âm có dương. Okay. And the same thing later on in my life where I ran to male couples. Rồi sau tôi gặp mấy người đàn ông đàn bà cũng vậy. Okay. Later on I ran to male couples, and the one man will come to me and say, "You like my ring?" Còn ông tới đưa khoe cái đó nè. See, he just bought me this ring here. Bắt tôi cầm tay, tôi bắt. You see, this is how they get you to touch you. They say, "You like my ring? He just bought it." So I had to, oh. And he likes it so much. And the other guy walked around. Còn ông kia thì mặt nghiêm, đừng có đụng nó, don't touch him, don't touch her. Yeah. And the funny thing is this. So the female man come and draw my attention. Tức cười lắm. Trước tôi còn trẻ, cái người đàn ông mà có nữ tính thì tới nói chuyện với mình. And then the male will come and express his displeasure. Tới ông kia tới thì nhăn mặt, nhăn nhó. And after a while he started talking to me sweetly too. Bắt đầu rồi ông nói chuyện ngọt ngào với mình luôn nữa.
I don't know which ones you choose. Anyway, the point here is the world is in balance because of opposites. Cái vị để ý nghĩ lại cho coi. Cái chân lý của cái thế gian này là mình có được cái thăng bằng tại nhờ có cái sự hai cái sự đối chiếu với nhau. Okay? We are in balance because of opposites. Mình được cái thăng bằng tại nhờ có sự đối diện với nhau. Okay? Bởi vậy cái thế giới đó. Excuse me. Bởi vậy, that's why in this world is a world duality. Thế giới chúng ta đang ở là thế giới của nhị nguyên. Okay? Everything comes in pairs of opposites. Tất cả cái gì chúng ta thấy đó là nó nhị nguyên. For example, love. Dạng nói chuyện, tình thương, tình yêu. Okay? If you have love, you have hatred. Cái việc có tình thương thì có sự oán hận ở trong. Yes? Depends who you ask. Depends who you ask. I've heard the opposite, truly opposite of love is apathy. You don't care. I know when you still care. Does this come from a Jewish friend, John, or? No, it's actually from a shrink. Oh, opposite of love is the apathy. Interesting. You buy that? Ông nói là cái ngược cái tương phản của cái tình thương, tình yêu á, là cái lành nhạt. You buy that? What do you think? You believe that the opposite of love is apathy? Quý vị nghĩ như vậy không? What do you think? Tình yêu là đau khổ. She says, love is suffering. Love is attraction. Right? Tình thương á là thu hút nhau. Agree? Well, I sure love hating your guts. I sure love hating your guts. I love hating your guts. You complicate it for me, John. Don't play words with me. Okay? Love is attraction. Okay? What's the opposite of attraction? Repulsion. Okay? No matter how you call it, the opposite of love is some sort of repulsion. Agree? Apathy is repulsion. So is hatred. So it depends who you ask. It's repulsion anyway. Okay. Cái tình thương á, tình yêu á, là nó thu hút nhau. Thì cái ngược là thu hút là nó đẩy ra, nó xua đẩy ra. Thì cái mà lạnh nhạt hoặc là cái oán hận á, nó chỉ là một cái loài xua đuổi nhau thôi. Okay? It doesn't matter what you call it. The nature of the opposite is that it repulses. So don't be attached to the word. Okay? Thành ra quý vị đừng có chấp tướng. Okay? Don't attach to marks. It's the concept behind it is that they are opposites. Cái quan trọng là cái quan trọng này là có cái tương phản với nhau. Okay? Now, let me propose this to you. Okay? Where does love begin? Where does hate begin? Cái tình yêu với là cái sự oán hận nó bắt đầu ở chỗ nào?
Someone might say, love begins and hatred never begins. Có người nói là tình thương nó bắt đầu rồi, khi mà có yêu đương rồi sẽ không bao giờ có oán hận hết. Yes? Yes or no? Precisely. It's always present. Otherwise, they cannot be love without hatred. Okay. Sự thật á là cái thế giới nhiều duyên này bây giờ nó có đều với nhau hết. Nó có cùng một lúc. It's present. It's just like the Taoists explain it as the yin and the yang. Bởi cái bên người đạo giáo ta giảng cái quan niệm bên đạo giáo. You remember the Taoists is they have a symbol of a ball that half of it is white, half of it is black. Bên đạo giáo cái cách họ giảng nghĩa cái này nhiều bằng cách là âm với dương. Rồi có một cái trái banh, rồi chia ra một nửa là trắng là dương, và nghĩa đen là âm. So the half of the white is a yang and the black is a yin. And this is the world. Đây là cái thế giới. Is that right, Ru Jing? She's a Taoist, so you should check. Tai Chi. Okay. So the world is made up of extremes. It has to be present at the same time for the world to exist. Cái thế giới này là thế giới địa nguyên, có nghĩa là có hai thái cực nó có cùng một lúc. Okay? So our confusion, the nature of our confusion is that we choose to attach to one. Thành cái vô minh của chúng ta đó, nó thể hiện ra bằng cách là chúng ta chấp vào một. For example, ví dụ, you see someone's face, you say, I hate her. I wish she disappeared from this earth. I do not want to be with her. I do not want to see her face. Hàng có người nói, tôi nhìn cái mặt người ta tôi ghét, cay ghét đắng. Tôi muốn người ta biến khỏi cái mặt đất này. Okay? Because you are choosing to look at the hatred. Okay? Any disagreement about this? What about love? Chứ còn tình thương ở đâu? It's the same person who turn around and say, this person is the most wonderful person. Once you see that she's real, you see her right side. Cũng cái người này cũng nói, xoay lưng lại nói cái là cái người này thiệt cái cô rất là tốt. Okay? Nếu như mà quý vị thấy được cái mặt tốt của người ta thì rất là tốt. When you see her good side, she's a wonderful person. I'm telling you, it's like a palm of the hand, giống bằng tay mình vậy. Here, you choose to look at this side, it's a hand. You look on the other side, it's also the hand. And that's the nature of ignorance. Bởi cái vô minh chúng ta như vậy đó. Mình chọn nhìn một bên thôi. We choose to look at only one side. Okay? That's why when you cultivate, you learn not to discriminate. The starting point, you discriminate less. Bởi vì cái người tu hành đó, là người quyết định là bớt cái tâm phân biệt. That's the first thing you do. You discriminate less. You cannot stop thinking. Quý vị không thể nào ngừng suy nghĩ được. Am I correct? You find yourself thinking all day long. Is that right, Carol? Huh? You think. That's what we do. We think because therefore you are, right? Someone says, Pascal, right? Descartes. Okay, thank you. Descartes, that French or Italian philosopher, French. Someone? Think in Latin is what?
What's the Latin word for thinking? Cogito. It sounds Japanese to me. C-O-T-I-T-O. Cogito. Oh, I see. Okay. How interesting. This guy knows too much. Oh, really? Yeah, me too. I hated it. The point here is that if you realize that you cannot stop thinking, you have to realize that your thinking arises from your discriminating mind. Quý vị biết không? Cái tâm suy nghĩ chúng ta đó, nó bắt đầu từ cái tính cách thích phân biệt của chúng ta. And that's why if you want to stop thinking, bởi vì quý vị muốn bớt suy nghĩ, quý vị phải bớt phân biệt. You have to discriminate less. Any questions? When you discriminate, khi quý vị phân biệt đó, you come to a conclusion, quý vị tới một cái phán đoán. And when you come to a conclusion, then you believe you're right. Thì quý vị tới một cái quyết định rồi, quý vị tin rằng quý vị đúng. That's where everything goes wrong. Khi bắt đầu quý vị nghĩ mình đúng rồi á, mọi vật đều hư hết. That's where all your troubles begin. Mọi cái sự khó khăn trong cuộc đời mình nó bắt đầu, nó sinh sôi nảy nở. Tại mình nghĩ là mình đúng, because you believe you're right. Okay? Yes. How do you define discriminating versus discriminating versus thinking? Làm sao phân tách cái phân biệt với là cái suy nghĩ? How you discern between discrimination and thinking? Discrimination is a form of thinking, isn't it? I mean, sometimes the words are used kind of equivalently, but it seems like you're using them maybe slightly differently, slightly now. Right. Discriminating refers to the fact that you have a preference. I'm glad you asked the question. You have a preference. You prefer this and you abhor something else. Quý vị thích cái này vì chê cái khác. Let's call discriminating mind. Cái tâm nó thích cái này hoặc chê cái nọ, chê bai cái nọ. So to discriminate less means that you should refrain from doing that. Okay? And be more uncommitted. Is it possible? Làm vậy được không? Discriminate less. There is to it. That's all. You discriminate less. Okay? What happens when you discriminate less? Khi mình bớt phân biệt là sao? You become less attached to marks. Khi quý vị bớt phân biệt thì quý vị bớt chấp tướng. Am I correct? You discriminate based on marks. Quý vị chấp vào cái tướng, thành quý vị mới phân biệt. You think it's nice. Oh, it's unpleasant. Quý vị nói cái này tốt, cái này xấu. Okay? In particular, for you who are starting out, những cái người mà tu đó, you should pay attention to the discrimination of the negative things. Cái người thế gian này có
có một cái khuynh hướng là chuyên môn phân biệt về cái mà không tốt, negative things. Okay? People, the world dwell too much on the negative. They tend to dwell too much, too often on the negative. Cái người thế gian này chuyên môn chú trọng về cái mà không tốt, cái mà không đẹp. Okay? And that's what makes their life so unpleasant. Bởi vậy, cái cuộc đời của họ nó không được thoải mái lắm. Okay? They like to criticize others, hàng như muốn chê bai người ta. Okay? Instead of looking on how cute a baby is, you look at her, oh, look at how noisy she is. And it's not meant to be a criticism. Okay? Instead of see how vivacious and how happy she is, you say, I'm not going to say that now. and it's not a criticism. You see, I noticed that, for example, when I bring up mine, for example, her mother has this reaction. It's positive, she likes it. When it's negative, I said, I need to do something about it. And that's the manifestation of being preoccupied with the negative. No? Yes or no? We have these habit energies that we don't notice. Yeah, that we tend to be more worried about the negative than the positive. Cái thiệt ra cái tập khí chúng ta sợ cái xấu. Chúng ta tránh cái xấu. We avoid the negative. Okay? And sometimes sometimes cultural, nhiều khi là cái vấn đề là văn hóa, especially the Asians, they more sensitive to that than the Caucasians, người da trắng. Am I correct, Thomas? Or not? It seems to me, maybe I'm digressing, but it seems to me that the Asian cultures they're more worried about limiting the negative perceptions. Yes. Whereas the Caucasians are more narcissistic. They prefer to look at the positive things. Right, Jasmine? How great you are, how bright you are, how good you are. Okay? And that's very Western. Whereas the Asians are more preoccupied with the negative. Am I correct? John, you agree or disagree? Or is it too far-fetched? Americans are very narcissistic. They love it. They love success. They love big things. Now it's all politically correct now, how they say things too. Yes. Instead of being black and white, being truthful, they're not short, they're vertically challenged. Okay, I'm a little bit lost. It's almost to me, it's just a way of saying face, what it is, the Asian term. Saving face or giving face. It's all part of it. Well, it boils down to the deep. The bottom line is that catch yourself leaning towards the positive and negative. Thành quý vị chú ý thôi, coi thử mình chọn, mình thiên về cái negative hoặc mình thiên về cái positive, cái tốt hay là cái xấu. Think about it. When you are leaning towards that, you simply are tormenting yourself. Quý vị khi mà cho phép chúng ta thiên vị như vậy là chúng ta đang tự tạo cái phiền não.
That's all we're doing to ourselves. Okay? Discriminate less. Bớt cái phân biệt đi. When you discriminate less, then you're closer to be able to see and unfold your true wisdom. Cái chân trí nó chỉ có thể lộ ra khi quý vị bớt phân biệt. The true wisdom cannot manifest unless you discriminate less. Okay? Discriminate less. That's all you have to tell yourself. Bớt cái phân biệt đi. Okay? For example, the people of the world, like John just mentioned, people of the world are so preoccupied with the face. Chẳng như cái tâm phân biệt của rất nhiều người là về cái thể diện của mình. Okay? Or the Caucasians, their importance. Người da trắng, người Tây phương thì người ta thấy cái sự quan trọng của họ. The ego, the individual, the importance of the individual, cái sự quan trọng của cái cá nhân. Okay? Whereas if you discriminate less, then you become and then you are able to see the truth that there is no such discrimination. Quý vị bớt phân biệt, quý vị thấy được cái sự thật. Sự thật của thế gian này là nhất nguyên. The truth of this universe is that it's one substance. It's not dual. The duality originated from the one substance. Cái nhị nguyên nó xuất thân từ cái nhất nguyên. Remember, two comes after one. It's that simple. Nếu quý vị thấy hai á, thì quý vị vẫn còn xa sự thật. Cái hai đó nó xuất thân từ một. There's a one substance that splits into two. It suffices to explain to you that way. Khi quý vị á, chỉ cần nhớ như vậy thôi. Thì cái hai á, nó xuất thân từ cái một nó tách ra thành hai. Okay? There's one who split up into two. That duality. That one here is no discrimination. Cái số một này nó không có phân biệt. Okay? So when you don't discriminate, the one will manifest. Thành khi tâm quý vị không phân biệt, cái một này nó mới lộ ra được. Còn nếu quý vị cứ lo chụp cái bên tay trái hoặc chụp tay phải hoài, thì cái một không bao giờ thấy được cái một này. If you keep on grasping to the left or to your right, then you never see this one here where the left and the right came from. Okay? And what is this one? Cái một là cái gì? What is this one? What is this one? Anyone? What is the one where all the tools are generated from? Cái một này mà tất cả cái nhị nguyên nó xuất ra là từ đâu? Where does it come from? What is that one? Jasmine, what is that one? Body. Trật. Yes. Yes? What is that one? That one is called true emptiness. Chân không. In this true emptiness, the true emptiness is the origin of existence. Cái chân không á, là cái nguồn gốc của cái hiện hữu. Meaning that in the beginning, according to the Buddha, cái này theo thời Phật dạy, because I don't know that, okay? I wasn't there in the beginning. Lúc mà bắt đầu tôi chưa sinh, I wasn't born yet. In the beginning, there's only a vast emptiness. Lúc đầu đó, nó có một cái khối là chân không. The whole universe is empty. Cái thế gian này đó, nó không. Okay? And then all of a sudden there's ignorance, bỗng nhiên nó có cái vô minh.
This is what the Buddha explains. Please don't quote me, okay? I'm only repeating what the Buddha said. Này, Phật dạy nhưng mà tôi dạy quý vị, nhưng mà tôi chế ra quý vị đâu. This emptiness. All of a sudden, there is the emptiness, and there is this thought of ignorance. Bởi như có một cái tư tưởng nó vô minh. Okay? This desire to add light. Bởi như có một cái tư tưởng muốn đem ánh sáng lại. And that's when it snowballed into. Và từ đó nó tách ra thành gì đi. Nó tạo ra cái thế giới này. Because of that thought of ignorance, this world is created bit by bit. Not in 7 days. It's longer than 7 days. Cái thế giới này được tạo ra không phải nổi trong 7 ngày đâu, mà lâu hơn 7 ngày nữa. Okay? Yes. No, this is thought of ignorance. It says, I want to add light to this. And then eventually it became a thought of sexual desire. And then that's a thought of men and women, and so on. Okay? So, yeah, and you keep on rolling, you keep on evolving, and then becomes Carol. Yeah, the Carol is way back down there. It's more than 7 days, okay? Yeah. I rest my case. You see my point? It takes evolution. It takes a long time. But it starts with first. Bước đầu là bằng một cái không. Cái không có gì hết đó. Bỗng nhiên có một cái tư tưởng, bỗng nhiên tự động. This is no reason. It's just one thought of ignorance. It says, I want to add light. Bỗng nhiên cái tư tưởng đó là tôi muốn đem ánh sáng tới. Từ cái tư tưởng đó nó tạo ra cái vô minh, nó liên tục, rồi nó tới cái tư tưởng gọi là cái tình dục. Okay? Nó biến đổi từ từ ra như vậy. Từ cái tình dục nó chế ra nam nữ, nó tạo ra cái thế giới, nó tạo con cái, nó tạo đủ thứ. Thành ra. So this is to tell you. The Buddha's wisdom is that he sees how it came about. Cái này nói cái vị, this is not to impress you because it's not my wisdom. This is the Buddha's wisdom. Cái này là nói cái vị cho quý vị thấy được cái trí huệ của Đức Phật nó tế nhị như vậy. This is how incredibly precise the Buddha wisdom is. He says he backtrack all the way. Đức Phật thấy Đức Phật đi ngược đường lại, tìm nó được cái nguyên nhân của nó luôn. He found the very first thought of ignorance that created the whole world. Ngài thấy được cái tư tưởng đầu tiên nó tạo cái thế giới này. Dễ sợ như vậy. Isn't it fascinating? Thấy trí huệ nó tuyệt vời không? And that wisdom there is true wisdom. Cái đó là cái chân trí. That's how I explain true wisdom. Yes. You all what? We were all Buddhas, I guess, because it was empty of anything. Yes. Pure emptiness. Mm-hmm. Does that mean we were all Buddhas? Yeah, we are all Buddhas. Absolutely. It's no living being, it's only Buddhas. And then something happened along the way. It just happened. This is a fascinating thing. I know you go through life trying to understand why. It must be a reason. And I'm telling you, the Buddha's wisdom is that says there's no reason for this. It just happened. So crack happens. It just happens. Crack happens. Yeah. Okay? Thành tôi biết cái vị là sống cuộc đời cái vị muốn tìm cái lý do, cái gì phải có cái lý do hết á. Đức Phật nói cái trí huệ Phật đến độ người nói là cái vô minh đầu tiên nó hoàn toàn không có lý do, nó chỉ là cái vô minh thôi. Okay? Yes. I was just wondering where that comes from, the sutra, the text. Shrangma Sutra. Like John quoted. Thought of ignorance. Add the light. We want to add something to nothing.
Add nothing, something to nothing, precisely. Add light to nothing. That's ridiculous concept. It's ignorance. That's what they represent. Yes. That seems to accord with the kind of Christian account starts with light too is the first thing, right? Yeah, they copy us. Okay? But they don't dare go that far back. The Christian teaching is basically Buddhist. When you think about it, you think about the Christian teachings is actually based on Buddhism. Quý vị biết không? Cái bên công của Chúa giáo đó, cái lời dạy của họ là căn bản là của Phật giáo. Why? Because between us, okay, the Christian God is Buddhist. Tại vì ông Chúa Trời đó, Chúa Trời là Phật tử. He's Buddhist. So he learned from he loves to go listen to the Buddha's sermons. Ông Chúa Trời rất thích đi nghe giảng pháp. He loves to speak, to listen to the Dharma. So he gets inspiration and comes back and teaches his people accordingly. Đi học pháp, xong về giảng lại, dạy lại. So he's a little bit off, but he's pointing them in the right direction. Mặc dù nó hơi lệch một tí, nhưng đều đi đúng hướng. He teaches goodness. Think about it. Dạy về cái tốt. You know, it's the right direction. In Corinthians, Paul says, I am satisfied in all things. He talks about equanimity right there. That's right. Because Paul is no ordinary man. Paul is a sage. Okay? And then in James, he says, faith without works is dead. In other words, you don't practice what you preach, which is what you say. Faith grows something. That's so Buddhist right there. It's so Buddhist right there. Okay. Now, going back to today's theme about true wisdom. Okay. Nói về cái chân trí. The true wisdom is the ability to see true emptiness. Cái chân trí là cái trí huệ mà có thấy được cái chân không. What is true emptiness? True emptiness has absolutely nothing there. Cái chân không đó hoàn toàn không có gì hết. If you see true emptiness, nếu quý vị thấy được cái chân không đó, then you see the truth. Quý vị thấy được cái sự thật. Meaning that you attach to nothing. That's how the person who sees true emptiness attaches to absolutely nothing. Cái người mà thấy được chân không rồi đó, hoàn toàn không chấp trước một cái gì hết. It translates into action right there. He attaches nothing. She attaches to nothing. Cái người thấy được chân không hoàn toàn không chấp trước cái gì hết. You praise, it's good. You slander me, it's good. Okay. Khen cũng được, chửi cũng được. You good to me, it's okay. You mean to me, it's okay. Tốt với tôi cũng được, xấu với tôi cũng được. You hate me, it's okay. You like me, it's okay. You love me, it's okay. Yêu cũng được, ghét cũng được, hận cũng được. Yes? So is there love or not? Lúc đó còn có tình thương nữa không? John says yes. John says I love everyone. Tôi nói ai tôi cũng thương ấy. Ông nói tôi cũng ghét, ai tôi cũng ghét luôn nữa. Is there love or not? No? No love? Why not? Boy, what a boring world. Cái thế gian không còn tình thương nữa. Huh? Huh? Isn't it horrible? The world without love. Thế gian không còn tình thương nữa. That's okay. John says, I'm okay, I'm single, I'm perfectly okay. Tôi độc thân, tôi không cần. It's lonely, isn't it? So you rent a DVD, that's it? When you feel lonely?
Huh? Jasmine, what do you think? Is there love or not? Yes? True love and not emotional love. This girl has a lot of big words. I don't know what she's talking about. True love. Give me a break. Is there such a thing as true love? Tình yêu chân thật. Cô nói có tình yêu chân thật, chứ không còn có cái tình cảm bầy nhầy nữa. Yes? It is true. She's right. The emotional love is a form of ignorance. Cái tình thương mà bầy nhầy đó là một cái loại vô minh. Okay? This love here is entirely non-possessive. Cái tình thương này, tình thương mà chân thật á, nó không có đòi hỏi. They don't require you to love me in return. Mình thương người ta, mình không đòi người ta thương mình lại. Okay? Anyway, we're not talking about love here because it's not my specialty. Tôi không dám nói nhiều về tình thương tại vì tôi không biết nhiều về cái đó lắm. I fail miserably in love, therefore what do I know? Tôi đâu biết gì về tình thương đâu, mình dám nói nhiều. Anyway, going back to true wisdom. True wisdom is the ability to see true emptiness. Cái chân trí của Phật là có thể thấy được cái chân không. Có nghĩa là hoàn toàn không chấp trước bất cứ một cái gì cả. This is the ideal state of wisdom where you attach to nothing whatsoever. Không có một cái gì làm mình động lòng được. Nothing moves you. You're at peace. You're at bliss. This is a state of peace and bliss. Một cái trạng thái mà được an lạc. Okay? That's true wisdom. What about mundane wisdom? Tục trí là sao? Tục trí là sao? Yes? Tục trí là sao? Anyone knows? This is very important Buddhism. You know, I know you're not there yet, but when you cultivate, eventually you have to be able to discern between true emptiness versus true wisdom versus mundane wisdom. Tu phải cần thấy cái sự khác biệt giữa chân trí với là tục trí. What's mundane wisdom? Anyone know? Có ai biết không? The mundane wisdom is the wisdom to be able to see all the marks. Cái tục trí là thấy hết tất cả những cái tướng. Okay? You see everything, all the marks. Yes? More like knowledge in the legal sense. Everything that is observable, everything that can be perceived, you can see. Okay? Có thể thấy hết tất cả những cái gì mà có thể thấy được, có thể nhận thức được, ý thức được. In other words, what does it mean? That's right. The world. You're able to see the world. Because remember, quý vị nhớ lại cho coi. Remember, the person with true wisdom, cái người có chân trí này, what does he see?
he sees nothing. Cái người chân trí này là không thấy cái gì hết á. They look at you and say, you empty. Cái người nào thấy mình nhìn mình á, mình là không, mình không có gì hết. He's not fooled by all the marks. Không thấy bị cái tướng. They can see the truth behind the marks. That's true wisdom. Là không bị cái tướng, không chấp tướng, ta thấy được cái thể tánh thật của sau cái tướng. They can see what's behind the marks. The true substance behind the mark, which is true emptiness. The origin of it all is true emptiness. Họ thấy được cái chân không này. Therefore, they don't attach to anything. Okay? However, the person with the mundane wisdom is the one who sees in front. Okay? Cái người mà có tục trí là thấy được cái tướng. He's able to see all the marks. Thấy được hết tất cả những cái tướng. And he revels all the marks. Thấy cái tướng mà thích. That's extreme. Hai cái thái cực với nhau. Một cái chân không á, là thấy cái sự thật, thấy cái không thành hoàn toàn không có động. Remember, the true wisdom, you see the true emptiness, therefore you're not moved at all. Okay? Is it clear? The true wisdom is that you're not moved. You're just like this. You're just like stone because nothing moves you. Giống như là đá, tượng đá vậy. Không ai động cái gì được. Whereas the person with mundane wisdom, he's excited. He's excited. He says, "Oh, this is pretty. Look at the Mona Lisa. Look how beautiful it is. Can you see the genius behind this artwork? Let me tell you what's beautiful about it. You see the stroke work here, the stroke here. You know how he came about doing the stroke here, why it's there? They know all the reasons why the marks are there. He appreciates all the marks. Life is beautiful for the guy who has a mundane wisdom. Cái tục trí là cái mà phân biệt hết tất cả những cái tướng. Cái người có tục trí có thể nói cho quý vị biết là tại sao bức tranh nó đẹp như vậy, tại sao nó đẹp từng nét, lý do tại sao nét nó đẹp chừng nào như vậy. Ta thấy được cái đẹp trong cái sự thật, ta thấy được cái hay trong sự thật, thấy được cái xấu trong sự thật, cái gì thấy cũng rõ ràng dễ sợ nữa. Gọi là tục trí, cứ như là tất cả cái tướng họ hiểu hết. They understand all the marks. So you see the two kinds of wisdom. Thì quý vị thấy hai cái loại trí. One side, you say that it's nothing there. Okay? Don't attach. Cái chân trí là cái mặt này nói cái vị thấy là không nên chấp trước, không có gì đáng chấp trước đâu. Okay? It's not worth attaching. And the flip side, it says, it's so beautiful. Don't you enjoy it? Bên kia nói là nó đẹp quá, nó hay quá. Thấy thích không? Okay? So far, so good? Is that clear? Yes? Okay. Yes. What's the meaning that mundane wisdom accomplishes living beings? Meaning that, it's a good question. Meaning that, revert back to the true wisdom. He sees no living being. Everything is empty. Câu hỏi là tại sao mình thành tựu những cái chúng sanh? Tôi nói vì đi ngược lại, cái chân trí đó là không có cái gì hết đó. It's nothing there. There's no need to accomplish anything. But when you see they have the mundane wisdom, you see living beings as living beings. Therefore, you can help them. Còn ngược lại cái tục trí là mình thấy chúng sanh là chúng sanh. Bởi vậy mình có thể giúp chúng sanh.
Does it make sense to you or not? And this is the depth of Buddhism. Bởi vì cái Phật giáo nó sâu xa vì vậy đó. Okay. It goes from one extreme to the other. Cái Phật giáo nó sâu xa rồi là nó đi tới cái cực đoan nhất, cái chỗ mà xa nhất đó là không, chân không đó, tới được. Còn cái chỗ mà tục trí đó cũng tới được. So they go from one extreme to the other. Okay? From true emptiness, nothing there, to everything is there. Đi từ chân không là không có gì, bất cứ một cái gì đó hết, cho tới cái tất cả nó đều có ở đó hết. All the knowledge, everything that you enjoy, you like, everything you can think of, each one of us can think of, is there. Tất cả những chúng sanh có thể nghĩ được, có thể tưởng tượng được, nó có đó hết. Đó gọi là tục trí. So far so good? Okay? Because of that, and you see that a living being can be accomplished. They can be refined. They can be improved. You can help them get what they want. Okay? Được không? Yes? You have to realize that these two are extremes. Quý vị thấy hai cái cực đoan với nhau. Một bên nói là không có gì hết. One side says nothing there. One side says everything is there. What to do? Who's right, who's wrong? They're both right. That is called the middle way. Bởi trung đạo, Phật giáo, cái này là đặc điểm của Phật giáo. This is only in Buddhism where you get this middle way. The middle way here says that they both are right at the same time. Tại nên Phật giáo trung đạo, Phật giáo nói là hai cái nó đều đúng cùng một lúc hết. Nói cách khác, Phật giáo là ba phải. In other words, Buddhism is a lot of talk. You can talk any way you want. Phật giáo muốn nói gì cũng được hết. It's all true. Tất cả cái gì đều trúng hết. Ultimately. Cái gì nghĩ lại chứ coi. Everything is okay. That's what Master Shin Hoa says. Ngài Tiên Hóa Ngài nói như vậy đó. Tất cả mọi sự đều ok. That's Buddhism. Đó là Phật giáo. Everything. If she's mean to me, it's okay. Nếu người ta đối với tôi rất tồi tệ, cũng được. If she hates me, ghét tôi, it's okay. Okay? If she is so evil, it's okay. Nhưng bà, cái cô đó ác dễ sợ lắm, cũng được. Okay. If the master comes and pick me up and give me a ride to the temple, it's okay. Ông thầy ông tới ông chở mình tới chùa, không được, không sao hết. The master says, you're not that important to me. It's okay. Ông thầy ông khinh mình, it's okay too. Everything is okay. And that is wisdom. Đó là trí huệ đó. Why is it? Tại sao như vậy? Why is it? Because it's the truth. Đó là sự thật. You remember we started saying no discrimination. Quý vị nhớ không? Mình bắt đầu bằng cách nói đừng có phân biệt, đúng không? Ultimately we get to the point where we don't discriminate. And yet everything is there. Cái đẹp. Nó đẹp, cái Phật giáo nó đẹp cho đó đó. Lần đầu mình nói quý vị không nên phân biệt. Đừng phân biệt, nó khổ dễ sợ. Phân biệt nó khổ dễ sợ.
bớt đi, xong cuối cùng trở lại phân biệt mà không còn khổ nữa. Tuyệt vời không? It's how beautiful Buddhism is. It starts by saying that please do not discriminate because it makes you miserable. And in the end, he says it's okay to discriminate. It does not make you miserable anymore. Isn't that beautiful? So, in other words, Buddhism says, I know you hate her so much right now. Chả hay như có người nói, bây giờ tôi biết cô ghét đắng cái người đó. It's okay. I teach you not to hate her anymore. It's okay too. Okay? So hating and love, it's okay. So and that is happiness. Cái đó là hạnh phúc chân thật. You fear nothing, không sợ gì nữa hết. Okay? You enjoy everything. Tất cả nó đều sung sướng. Okay? And it's true. Everything is true. Tất cả đều chân thật. You reject nothing. It's all okay. It's all okay. Được không? Bác Như Hương nghe được không? Bác Như Hương là Chin Xiang, she only wants to go to Pureland. She said, okay, just wake me up when I get to the pure part where I get reborn to Pureland. That's what I want. Bác Như Hương vậy đó, nói thì nói chừng nào tới cái phần mà làm sao mà con vãng sanh được nói con biết thôi là được rồi. Oh, right? Đang trồng cái nhân để mà vãng sanh, cái phẩm vị nó cao hơn. I'm planting the seeds for you to obtain a higher rebirth grade. That's why we're doing this. Okay? It affects your rebirth. Great. Nó ảnh hưởng tới cái phẩm vị của mình. Okay? Any questions? And that's why I'm telling you, and this is not a commercial, the Buddhists are the happiest people in the world. Thầy nói cái vị nghe, cái người Phật tử là người mà hạnh phúc nhất trong thế gian này. They know how to be happy. Họ biết hạnh phúc. That's right. That's right. Absolutely. Everything is okay. Tất cả đều okay. Okay? Questions or comments? Có ý kiến thắc mắc gì không? Okay. Moving on to the next Buddha, shall we? Moving on to the next Buddha. This Buddha here gives us a glimpse of the truth of the universe. Và cái ngài Phật này, mình có duyên với ngài để ngài cho mình thấy cái sự thật của cái cuộc sống. 466. Well-known light Buddha. Phật danh văn quang. Okay. This Buddha is well known throughout the 10 directions. Khắp 10 phương, ai cũng biết danh cái vị Phật này. Okay. The well known refers to his name. Cái danh là tên của ngài. The light, quang, refers to the name being well known or heard in the lands of the 10 directions because it shines everywhere and protect all living beings. Cái quang là chỉ về cái tên nó bị thấy tới, bị nghe trong tất cả 10 phương, và cái quang này, cái từ quang này nó phổ chiếu, nó biến chiếu khắp mọi nơi và gia hộ cho tất cả chúng sanh. This name light universally shine the four Pure Lands.
cái tên quan này, cái danh quan này nó phổ chiếu khắp bốn cái Phật độ, and it's very well known, rất nổi tiếng. The light shines inside and outside. Cái ánh sáng này nó chiếu ở trong cũng như chiếu ở ngoài. Okay, and if you hear his name or see the light, you plant the seeds for enlightenment. Quý vị thấy được cái danh Ngài, nghe được danh Ngài, hoặc thấy được ánh sáng của Ngài, thì quý vị trồng chủng tử để được giác ngộ. Okay, so now you heard about his name. So in the future, you too will become enlightened. Tại ngày hôm nay quý vị nghe được cái danh của Ngài, thì trong tương lai, Mai will also get enlightened. Cô Mai sẽ cũng sẽ được giác ngộ nữa. Okay? And the mother smiles, say, "Oh yeah, I like that." Discriminating mind. Tâm vẫn phân biệt như thường. Okay? All right. 467, 467. Great blazing shoulders Buddha, đại diện kiên Phật. The body here emits light from both shoulders. Hai cái vai của Ngài đó phát quang ra. So the name is actually from two wisdom, from the two kinds of wisdom. Cái tên được đặt từ hai cái loại trí, the actual versus the provisional. cái hai loại trí này, huệ này là loại thật hoặc là loại quyền. Okay, and these two wisdoms emit a great light. That's why it's called great blazing light. And the shoulders refer to the fact that he's able to shoulder very heavy loads. And this Buddha here uses the great blazing light from the two wisdoms to burn up the great number of living beings, affliction and firewood fuel. Thành ra ngài Đức Phật này dùng cái ánh sáng mà chói ngời của hai cái vai của hai cái trí huệ đó để mà đốt cháy hết tất cả những cái phiền não của chúng sanh. Okay. So what are the two wisdoms for today? I have a few more minutes, có vài phút nữa giảng về hai cái trí huệ thật và quyền. Let me explain to you to add to your Buddhist knowledge, Buddhism knowledge. What is the true wisdom, the actual wisdom versus the provisional wisdom? Giảng cái vị nghe về cái thật, cái trí huệ thật và cái quyền trí và thật trí. Okay. This refers to the Buddha's teaching. Đây là ám chỉ về cái lời dạy của Phật. When a Buddha comes to the world, Đức Phật mà tới một cái Phật độ đó. He starts out with teaching something called provisional wisdom. Ngài bắt đầu dạy cái pháp gọi là quyền trí. He helps us obtain liberation from the ego. Cái quyền trí là một cái loại trí mà giúp chúng ta gạt bỏ được cái bản ngã. Okay? Cái bản ngã của mình nó làm mình khổ sở. It's the ego that makes us suffer. And therefore the Buddha says, if you want to stop suffering, you have to undo the ego. Thành Đức Phật mới dạy chúng ta một cái pháp để mà gạt bỏ cái bản ngã. He can go through when we go when later down the road, I don't know when, which sutras, I'm not sure, or which conditions, I'm not sure. But there is the Buddhas brought to our world a Dharma that systematically undoes the ego. Thành Đức Phật có một cái pháp, truyền cái pháp đặc biệt lắm, gọi là cái quyền pháp, để mà giúp chúng ta đó gạt bỏ được cái bản ngã. You can undo the ego with that. Okay? And only the Buddha sees it. Có vị Phật mới thấy được như vậy thôi. The non-Buddhists cannot see the way to undo the ego.
những cái người mà không, những cái bên ngoài đạo đó, người ta không theo Phật giáo, người ta không thấy được cái phương pháp để mà gạt được cái bản ngã. So you see in all the non-Buddhist teachings, you still see an ego right there in the center. I am God. I'm numero uno. Chẳng như Thiên Chúa nói là tôi là nhất, là ngã. My ego is the biggest. That's what it says. Right? Only the Buddha says, I am. There's no self. Cái Phật mới nói được là không có ngã. Okay? Cái đó gọi là quyền trí. That is called provisional wisdom. All right? And after you obtain the provisional wisdom, that's when the Buddha teaches you to move along and obtain the true wisdom. Rồi sau khi quý vị mà đạt được cái quyền trí rồi, Đức Phật mới dạy chúng ta cái phương pháp để khai mở cái thật trí. The true wisdom is the one we talked about earlier. Cái thật trí là cái mình hồi nãy mình nói đó, là cái trí của cái chân không, cái thấy được của chân không. This is the wisdom that enables you to see true emptiness. That's all there is to it. So there's two different things. Quý vị thấy, so the two wisdoms here, when you talk about two wisdoms, it's the realization that number one, the provisional wisdom is the one that says there's no self. Okay, and the actual wisdom it says there is a true self, which is true emptiness. Thành ra cái quyền trí là cái mà nói là gọi là không có ngã, vô ngã. Còn cái thật trí là nó có cái chân ngã. That's the only difference. Okay? Okay, can we stop here today? Any other questions? Đúng 2 giờ rồi. We have a contract. We try to stop at 2 hours. Yes. But Thomas usually has an idea about that. Yes. Yes. And that's very good. Nói cách khác là cái quyền trí là nói về cái trí huệ của Ngài bên nhị thừa. In other words, the provisional wisdom is the wisdom of the two vehicles. And the actual wisdom is the wisdom of the Bodhisattva vehicle. Còn cái thật trí là cái trí huệ mà bên Bồ Tát thừa đó nó dạy. Okay? Okay, very good. 468. Okay, that's transference and wrap it up. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding a threefold path below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Nam mô Tát Chư Văn殊Sư利Bồ
sa nam mô ta chư văn sư sư li bồ sa nam mô ta chư văn sư sư li bồ sa nam mô